thôi, chứ nếu mà để nó rơi nha quá ngày mai là xúc không nổi. Bây giờ á, neighbor ai cũng ra cả biết hết rồi. Snow kỳ này á, là lần thứ 3 trong mùa, cũng hơi nặng chút xíu đó, cũng hơi nhiều đó, nhưng mà nó vẫn còn rơi tiếp hết đêm này. Ngày mai xúc tiếp quá trời. Ok anh ra đi. Ô mẹ ơi. Ôi trời, sao mà cái này nó ngửa trời vậy anh? Anh ơi, anh ơi, look, khánh. Trời ơi, sao cái này nó bị miệng người ta kỳ á. Máy này kỳ cục quá à. No good. Không biết quay tối gì á, ngoài vô trong hình nó có sáng không ta? Bây giờ là mới có 6 giờ thôi mà nó có thui có thùi. Và cái máy ông neighbor bên kia sao kéo mạnh quá ra chạy ta. Maximum. Không được, maximum nó bay vô người, ủa có chịu. Trời ơi, chút xíu nữa là anh đi không nổi đâu, nó gầy lắm anh đi không nổi. Gầy lắm đi không nổi đó. Trời ơi, cãi em không. Bên ơi, bên này của con. Hello, how are you? Vô nhà anh đi con, vô nhà nấu anh đi. Thôi cái này để ba vô ba lạ. Máy chạy không nổi rồi, khủng khiếp quá.
Bình ơi, bỏ cái bỏ cái nón lên đi con. Bình Bon. Trời ơi, coi chừng gãy cái cây của mẹ. Bình ơi, cái đầu con sao con không có nón, con không chịu bỏ lên. Lạnh chết bà nội luôn á. Hơ, thiệt tình á con đừng có ý đi. Cái đầu nó lạnh nữa hả? Vì là tuyết nó đang rơi nữa kìa. Bình ơi, Bình ơi, đóng cửa đóng cửa này cho mẹ. Đóng cửa xuống đi. Ừ. Để tuyết nó khỏi bay vô. Hai người đi một chiều quá chết mẹ ơi. Nhà nước nó muốn ủi xe, nó phải dời xe. Hai ông này công đích lên một ủi tước. Và lạnh quá chắc phải vô nhà thôi. Quá lạnh, đứng đây là không làm gì hết, lạnh quá à. Nếu mà xúc tuyết đó thì nó không lạnh, đứng không nó lạnh.
mới vô nhà đổi đôi giày kia nó lạnh quá, phải vô nhà đổi đồ thịt và chiên nó mới ấm chân được. Ồ, làm xong rồi hả? Hello. Đó, hello, cái đầu á, chút xíu nữa thế nào cũng nhức đầu cho coi. Gặt luôn, gặt cái cần, ông gặt cái cần. Bây giờ mình ở đây mình cũng phải hết hồn gặt cái cần luôn. Anh cứ đi tiếp vào đây đi, cái này không sao, đi tiếp đây. Trời ơi, có chút xíu à. Ok, thôi tới đây mình phải tắt rồi đi ra phụ anh làm clean cho nó xong. Ok, nguyên cái đường đi của sạch sẽ rồi. Rồi đường sáng rồi bắt đầu người ta clean sạch sẽ rồi. Hy vọng tối nay là what? Xong rồi, đứng đây hơi cũng lạnh quá, chịu không nổi nữa.
Ok thôi vô đi anh ơi, lạnh quá rồi. Đủ ơi. Sạch sẽ rồi. Trời ơi, xong rồi, đừng có lên cổ. Anh này ngoan cố quá à. Đây nè, vô đây. Ok, xong rồi, tắt. Trời ơi, đùi muốn đi sao? Vô nhà rửa tay chưa? Măng ăn tay mà. Không có làm đâu rửa tay. Đuổi. Up, come on. Rồi cô Phi không?